Và khi có sổ đứng tên mình thì nó có tài sản đảm bảo thì ngay lập tức là tôi dùng đòn bẩy tài chính ngay lập tức. Cho nên là tôi dùng đòn bẩy tài chính từ rất sớm. Và suốt thời gian cái nhà đấy ở với tôi là sổ ở trong ngân hàng. Thế tại sao lúc nào tôi cũng hỏi là anh kinh doanh ngành gì? Cái câu cửa miệng của tôi ấy là tôi hỏi cái câu đấy luôn. Bởi vì là như thế này anh em này. Khi mà bạn không có hoạt động kinh doanh thì cái dòng chảy tiền bạc của bạn nó bị hạn chế. Và khi có hoạt động kinh doanh thì cái dòng chảy tiền bạc của bạn nó được khơi thông. Cái dòng chảy đấy nó sẽ lớn hơn so với bạn chỉ có một dòng thu nhập, đó là làm công ăn lương. Thì nó sẽ có mấy cái lợi lạc này. Một, đó là gì? Đầu tiên là phủ được hết tất cả chi phí của bạn. Cái đấy là sướng nhất, đúng không? Cái thứ hai, bạn sẽ tích lũy ra được một phần để tái đầu tư. Nhưng cái thứ ba mới là cái quan trọng. Đó là gì? Đó là bạn chứng minh được với hệ thống tài chính tín dụng, các định chế tài chính rằng là tôi có thu nhập đảm bảo được có thể vay được các khoản vay nếu khi cần thiết dùng đòn bẩy tài chính. Cái đấy mới là cái đỉnh cao nha anh em nhé. Ngày xưa lúc mà tôi không thể nào vay được một cắc nào của ngân hàng cả. Ngày xưa nó không có tín dụng gọi là tín chấp như bây giờ. Mà lúc đấy buộc bạn phải có tài sản đảm bảo bạn mới sở hữu được các khoản vay. Và cái bất động sản đầu tiên của tôi ở dưới Linh Đàm ấy, lúc mà tôi mua lúc đấy nó chỉ có 32 mét vuông thôi. Và tại cái thời điểm đấy là 32 mét vuông là không làm được sổ đỏ. Mặc dù là trên một cái thửa đất lớn là có sổ rồi, nhưng không tách riêng ra được của tôi, tên tôi. Lúc đấy là hình như là tôi nhớ không nhầm là 40 mét hay là bao nhiêu mét ấy, mới tách được đứng tên riêng. Và tôi đã phải làm tất cả mọi cách và chờ đợi cái khung pháp lý mới ra. Khi mà khung pháp lý ra cho phép là diện tích từ 30 mét trở lên là được tách sổ riêng, ngay lập tức tôi làm sổ luôn. Và trước đấy thì mình đã có một cái động tác chuẩn bị, đó là gì? Mình phải làm các cái hoạt động ABC mà chứng minh được thu nhập. Còn những cái hoạt động mà làm ở ngoài mà người ta trả tiền mặt không chứng minh được thu nhập thì tôi gửi vào sổ tiết kiệm, là thông qua sổ tiết kiệm là để chứng minh là cái dòng tiền nó đều như thế. Và khi có sổ đứng tên mình thì nó có tài sản đảm bảo thì ngay lập tức là tôi dùng đòn bẩy tài chính ngay lập tức. Cho nên là tôi dùng đòn bẩy tài chính từ rất sớm. Và suốt thời gian cái nhà đấy ở với tôi là sổ ở trong ngân hàng, anh em ạ. Và rất nhiều người sợ rằng cứ nghĩ đến món vay là sợ. Nhưng mà khi mình có kiến thức rồi ấy, thì món vay nó sẽ giúp cho mình đi rất nhanh hơn rất nhiều điều. Nếu như bạn không sử dụng đòn bẩy tài chính thì bạn phải tích lũy, giả sử như bạn muốn có 1 tỷ để bạn đầu tư, có thể bạn phải tích lũy đến cả chục năm, 5 năm, 7 năm, 10 năm. Đúng không ạ? Còn nếu như bạn biết thông minh hơn, bạn biết dùng đòn bẩy tài chính thì bạn có thể có 1 tỷ đấy chỉ trong tích tắc thôi. Và bạn nhìn được cơ hội đầu tư thì cái 1 tỷ đấy nó sẽ tiếp tục nó sinh sôi nảy nở ra tiền tiếp. Nếu như rủi ro mà 1 tỷ đấy nó bị rủi ro thì bạn không bị mất thời gian. Còn nếu như bạn tích lũy 7 năm, 10 năm mới có được 1 tỷ, mà 1 tỷ đấy bạn mang đi đầu tư mà nó bị rủi ro thì công cốc hết 7 năm trời đấy là bạn bị vứt xuống sông hết. Đúng không nào? Và 7 năm đấy không bao giờ lấy lại được. Nhưng nếu như bạn dùng đòn bẩy, nếu như rủi ro nhất mà bạn bị thâm hụt trong cái 1 tỷ đấy thì bạn được lợi luôn 7 năm. Đấy. Và chính vì cái điều đấy cho nên là tôi phải đào sâu, rất là sâu các cái kiến thức liên quan đến tiền bạc để mình vận hành nó đúng nguyên lý, đúng nguyên tắc, để từng bước một bắt đầu nó sinh sôi nảy nở ra tiền. Thế vậy nếu như mà chỉ học trading thôi ấy, thì lên trên internet học miễn phí đầy. Còn ở đây chúng ta học là gì? Học cái gốc. Học từ cái gốc đấy mình biết được cái định hướng để mình đi. Và cái trading đầu cơ hay đầu tư nó chỉ là cái phương tiện, cái công cụ cho mình đi thôi. Còn là mình phải biết cái gốc, biết cái key đấy để mình đi theo đúng cái đường dây đấy, không bị chệch ra ngoài. Nhưng không là làm một thời gian là sẽ chệch ra ngoài đấy. Thì ít nhất mình phải có cái đích đấy là 5 năm tới, 7 năm tới hay 10 năm tới. Mình cũng phải vượt được qua những cửa đầu tiên. Đó là tổng dòng tiền đến từ tài sản nó phải lớn hơn cái chi tiêu, nhu cầu chi tiêu thực tại. Chứ mình mà không biết cái điều đấy, không biết thiết kế nó như thế nào thì có khi cả cuộc đời không đạt được cái điều đấy. Chúc mừng bạn đã xem hết video của Phạm Thành Biên. Ngay bây giờ bấm vào nút đăng ký, bấm vào nút chuông để nhận được tất cả các bài phân tích, tất cả những cái video kế tiếp của Phạm Thành Biên từ trên kênh này. Ngay bây giờ bấm ngay.